Mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng làm món bánh đúc lá dứa bằng lò vi sóng nhé. Đảm bảo vô cùng nhanh chóng và tiện lợi. Mình thì mình thích các món truyền thống của miền Tây nhiều hơn là các món bánh hiện đại ngày nay. Bánh mát mát, ngọt ngọt, béo béo, thơm thơm, ăn vô là xỉu liền.